Và tiếp theo, xin được mời toàn thể quý vị cũng như bà con nhân dân của xã Thanh Bình, chúng ta cùng đến với một đơn vị đến từ thành phố Hồ Chí Minh, công ty âm thanh ánh sáng Thanh Huy Audio. Quý khán giả có thể dành cho Thanh Huy một tràng vỗ tay thật là to được không ạ? Dạ, lần đầu tiên Thanh Huy về đến Thanh Bình Demo âm thanh thì Thanh Huy xin gửi lời chào, lời cảm ơn tới tất cả quý khán giả đã lặn lội đường xa có mặt trực tiếp ở buổi tối ngày hôm nay để theo dõi phần trình diễn của Thanh Huy cũng như là tất cả các đơn vị ạ. Và ngày hôm nay thì Thanh Huy mang đến đây một cái cấu hình âm thanh với tiêu chí là thực tế cho tất cả quý khách hàng tham khảo làm show. Thì cho bộ cấu hình âm thanh ngày hôm nay Thanh Huy mang đến đây chỉ có 133 triệu thôi ạ, bao gồm một cặp hỏa tiễn One of View và hai cặp súp đơn XB Pro. Và Huy cũng xin cảm ơn tất cả quý khách hàng đang theo dõi clip online của Huy. Thì tính đến trước thời điểm mà chương trình trình diễn của Thanh Huy diễn ra thì bên Huy cũng đã chốt được khá là nhiều đơn hàng, chốt được 3 cặp súp và một cặp hỏa tiễn One of View, và đặc biệt là chốt được một combo âm thanh trị giá 190 triệu. Thì trong ngày mốt thì bên Huy sẽ bàn giao về tới Cần Duộc, Long An ạ. Và ngay sau đây xin mời tất cả quý khán giả cùng theo dõi phần trình diễn của Thanh Huy ạ.
ngày khi thơ anh hay đùa mai sau anh cưới em làm dâu. Dẫu vẫn biết quá xa vời vì thế gian mau đổi thay, dù yêu anh cố cất giữ trong lòng chờ ngày mai lần anh ra hỏi cưới em về. Thời gian trôi tôi xa rời rời vùng quê lên thành đô, mong sao tôi sẽ mau thành công. Anh đã hứa với em rằng trời sớm mai xin nở hoa, từng giọt nắng ấm áp chiếu sáng khung trời, nhuộm màu áo cưới đôi ta xanh bước duyên đầu. Cả một trời thương nhớ quay về về loạn chốn xưa sao em không thấy ra chào. Bao nhiêu năm bôn ba tìm thành công em đã theo chồng em đi về một nơi xa. Vẫn cứ ngỡ sim tim đang chờ ngày nắng lên cho bao hương hoa rực rỡ. Bao yêu thương khi xưa mình tôi mơ ai có đâu ngờ hoa sim giờ đã phai mờ. Nắng vẫn cứ chiếu sáng hiền hòa mà lòng giá bằng như sương đêm đông lạnh giá. Mang bao nhiêu đau thương trên hoa sim kể thành khúc hát đêm mất đến đâu đời tôi. Cảm giác trong em lúc này chẳng dám yêu ai thật lòng, những tổn thương đã làm tim thôi rung đầu. Sợ những đôi thay bất ngờ, sợ những đam mê dài khờ, rồi nhận ra hạnh phúc chỉ là mơ. Thật khó để em chấp nhận và xóa đi bao ngại ngần, dù có đôi khi tiếng yêu đã đến thật gần. Sợ những yêu thương trong tàn, sợ phút giây ta vội vàng, rồi ngày mai lại trách nhau phũ phàng. Sợ lắm khi yêu một ai quá nhiều, mình chẳng nhận ra những điều mà đôi khi con tim quá yêu nên làm mờ đi lý trí. Sợ lắm khi yêu rồi quay trở lại, sợ những cảm giác lỡ dại, sợ người ta thấy em thương hại nên mới quay lại, sợ người ta thấy em thương hại nên mới quay lại, sợ người ta thấy em thương hại nên mới quay lại.
Dạ, Thanh Huy xin cảm ơn tất cả quý khán giả đã theo dõi phần trình diễn của Thanh Huy ạ. Và chọn bộ âm thanh Thanh Huy mang đến đây chỉ có 133 triệu thôi. Thanh Huy đang sử dụng trên mixer cơ Dynacon CMS 1000 của China và vang số Wonderfield cũng như là micro Wonderfield ạ. Xin được cảm ơn và chúc mừng phần trình diễn của đơn vị Thanh Huy Audio.